Ôi trời đất ơi. Đau bụng quá trời ơi, đi kiếm gì ăn thôi. Đói quá đi trời ơi. Các bạn coi con cút 17 xong đây. Đây nha. Rất là đẹp luôn.
quá. Đây một con. Mình không có chỗ bỏ trong túi quần rồi nhá. Và con tiếp theo, con này to lắm bạn ạ. Đây nhá, các bạn coi nha. Con này đẹp lắm, con này to lắm này. Thơm quá các bạn ơi, mùi bốc lên rất là thơm. Giờ mình đang nướng 3 con này, thành quả cả một buổi chiều đi. 3 con cút. Do mình nướng trong bếp củi trong nhà rẫy mình nên hơi tối các bạn nhé, do không có đèn đó. Đang bắt đầu đang dần dần chín rồi. Rất là thơm nè. Đã một buổi chiều rồi, đang nướng quá đã các bạn ơi. Cút rừng. Xin mời các bác nhé. Mẹ ơi. Đỡ rồi. Có bò câu mà mày nướng hết rồi mày cho để mày. Nè. Để cho bò mày câu đó hả? Nướng luôn cho rồi. Sụn ngon rồi. Đó thịt lòn, ăn sòn thịt chợ. Dạ. Bò mày ăn. Cái cà không à? Ngon. Một mát non mà từ nó lẫm lại rất là cúc. Đợi mình không bãi được cho nó chưa được. À mà cũng dễ quay. Quay cho vui. Con không mày? Còn cơm mát rồi còn